Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Những hình ảnh này là trên đường Trần Quang Diệu, quận 3, khúc tiếp giáp với đường Trần Quy Liệu. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cô chú, anh chị, các bạn cùng đi dạo và thăm lại đường Trần Quy Liệu, là đường Trương Tấn Bửu cũ nha. Hẻm 113 Trần Quang Diệu chỗ này là ranh giới giữa đường Trần Quang Diệu và đường Trần Quy Liệu đó cô chú, anh chị. Tiệm giày Phương Toàn, số 1, số 3 Trần Quy Liệu, phường 12, quận Phú Nhuận. Chỗ shop Colin là số 15 Trần Quy Liệu. Shop thời trang Như Ý, 27 Trần Quy Liệu. Best Shop miền đất hứa là 35 Trần Quy Liệu, phường 12, quận Phú Nhuận. Cửa hàng thời trang GEM, 51 Trần Quy Liệu. Quán hủ tiếu Nam Giang, 69 Trần Quy Liệu. Nhìn rất sạch sẽ và bắt mắt. Mình nhớ chỗ góc đường Nguyễn Quỳnh Đức này, những năm 85, 86, 87 có một cái chợ nhỏ nhỏ. Cửa hàng Kiệt Quách là nơi sửa chữa phục hồi giày dép, túi xách hàng hiệu. Quán chè 75 Trần Quy Liệu đã bán ở đây hơn 30 năm. Sát kế bên là quán cơm Huynh Đệ 3, 77 Trần Quy Liệu. Đây là quán cơm xã hội giá 2.000 do Linh Mục Nguyễn Sang mở từ tháng 1 năm 2022. Công ty Vina TNT, 79 Trần Quy Liệu, phường 11, quận Phú Nhuận. Căn nhà có treo cờ đỏ là đội 3 Quản lý An toàn thực phẩm, 93 Trần Quy Liệu, phường 11, quận Phú Nhuận. Hẻm này là hẻm 103 Trần Quy Liệu. Meta Cà Phê, 121 Trần Quy Liệu. Văn phòng Đảng ủy phường 11, quận Phú Nhuận, 125 Trần Quy Liệu. Ngân hàng SHB nằm trong building 127 Trần Quy Liệu, phường 11, quận Phú Nhuận. Đây là ngã tư Trần Quy Liệu, Nguyễn Văn Trỗi, là đường Cách mạng 1 tháng 11 cũ. Quán đặc sản gà ta, 127 Trần Quy Liệu, phường 8, Phú Nhuận. Tòa nhà cho thuê văn phòng, 131 Trần Quy Liệu, phường 8, Phú Nhuận. Trụ sở đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất, 139 Trần Quy Liệu. Nha khoa Sun Life, 159A Trần Quy Liệu. Thẩm mỹ viện Profa, 163 Trần Quy Liệu.
Đây là ngã tư Trần Quy Liệu, Nguyễn Trọng Tuyển, là đường Nguyễn Minh Chiếu cũ. Khúc này của đường Trần Quy Liệu tập trung nhiều tiệm bán sách cũ và sách mới bán rẻ hơn giá niêm yết 10 đến 30%. Trụ sở chính của Tổng công ty Cà phê Việt Nam, 211-213 Trần Quy Liệu, phường 8, Phú Nhuận. May Wedding, 223B Trần Quy Liệu, phường 8, Phú Nhuận. Đây là bên hông nhà thờ Phú Nhuận. Mặt trước nhà thờ nằm ở đường Hoàng Nhân Thụ, Võ Tánh cũ. Mời cô chú, anh chị, các bạn nhìn ngắm phía bên phải đường. Tiệm giày Kim Thành là số 2 Trần Quy Liệu, phường 12, quận Phú Nhuận. Bệnh viện An Sinh, số 10 Trần Quy Liệu. Bệnh viện này ra đời năm 2006. Cửa hàng giày dép Hành Dung, 22B Trần Quy Liệu. Đây là ngã tư Trần Quy Liệu, Quỳnh Văn Bánh, là đường Nguyễn Quỳnh Đức cũ. Biển hiệu tiệm điện Văn Tấn, 26 Trần Quy Liệu, Phú Nhuận. Còn dương nét cũ của Sài Gòn xưa hả cô chú anh chị. Công ty Diệp Thu Trang, 34 Trần Quy Liệu, chuyên phân phối các sản phẩm chăm sóc da. Hẻm có treo cờ dây là hẻm 42 Trần Quy Liệu. Chỗ tòa nhà MT Entertainment là số 56 Trần Quy Liệu. Cửa hàng rượu bia đồ hộp Tây Nguyên, 64A Trần Quy Liệu, Phú Nhuận. Căn nhà có treo cờ đỏ là văn phòng thanh tra Phú Nhuận, 72 Trần Quy Liệu. Chỗ quán cà phê Passion này là 78A Trần Quy Liệu. Đây là Trần Quy Liệu, Nguyễn Đình Chính, là đường Minh Mạng, Phú Nhuận cũ. Nhà hàng hải sản Sông Long, 84 Trần Quy Liệu, phường 15, Phú Nhuận.
Thanh Minh Thiền Viện, được xây dựng vào năm 1958. Địa chỉ 90 Trần Quy Liệu, phường 15, quận Phú Nhuận. Sát kế bên là nhà hàng rêu, ẩm thực chay, 100 Trần Quy Liệu. Hồi năm ngoái, chỗ này là nhà hàng chay Meta. Đây là hẻm 120 Trần Quy Liệu, phường 15, Phú Nhuận. Tòa nhà chi nhánh Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh, 138 Trần Quy Liệu. Chỗ có bảng khu phố văn hóa là hẻm 140 Trần Quy Liệu. Dãy nhà khúc này nhìn có vẻ lâu năm ha cô chú anh chị. Đây là khu chung cư 168-192 Trần Quy Liệu, đã có từ trước năm 75. Quán cà phê New Day là 194 Trần Quy Liệu, phường 15, quận Phú Nhuận. Đến đây là đụng đường Hoàng Văn Thụ, Võ Tánh cũ, là hết đường Trần Quy Liệu rồi đó. Phía bên kia đường là đường Trương Tấn Bửu nối dài trước năm 75, hiện nay mang tên là đường Đỗ Tấn Phong. Sài Gòn Mãi Nhớ quay sơ bộ khúc đường này cho cô chú anh chị có dịp nhìn lại nha. Ở đây gọi là chợ ga Phú Nhuận đó cô chú anh chị. Chợ nhỏ nhỏ nhưng có bán khá đầy đủ các loại nhu yếu phẩm, rau củ quả và khá nhiều hàng quán ăn uống. Đi thẳng tiếp là gặp đường Nguyễn Kiệm, là đường Võ Viên Nguy cũ.
Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.